1m68. Sau 18 tháng. Hello, xin chào mọi người, chào mừng người tới với kênh YouTube của Phan Nữ Yến Nhi, một kênh chuyên về sống khỏe, tăng chiều cao và giảm cân. Video ngày hôm nay sẽ là một video rất là thú vị vì mình sẽ reaction những cái video trên TikTok nói về chủ đề tăng chiều cao trên khắp thế giới. Cho nên là mọi người hãy đi hết video ngày hôm nay với Nhi để xem là có những cái tip gì hay ho để có thể áp dụng lên bản thân của mình nha. Mình sẽ chia sẻ những cái video từ những cái bạn nghiệp dư tới những người có chuyên môn trong lĩnh vực này. Và mình nói trước là về chủ đề nào cũng vậy, kể cả tăng chiều cao. Khi các bạn đọc và tìm hiểu về một lĩnh vực nào đó sâu, đọc rất là nhiều sách thì các bạn sẽ thấy là có rất nhiều quan điểm trái chiều. Cho nên là đây là một cái video để các bạn tham khảo. Rồi bây giờ chúng ta sẽ coi video đầu tiên là một anh chàng chơi bóng rổ. Anh chia sẻ là anh cao từ 5,8 inch, sau đó thì lên 6,8 inch, là từ 1m7 mấy đó lên 2m đó. Bây giờ thì mình sẽ feedback lại những cái tip của anh này. Thì thật sự là những cái tip này thì mình cũng có chia sẻ rồi, về cái chuyện mà chúng ta ngủ đủ giấc nè, rồi giãn cơ, tập luyện thể dục thể thao thường xuyên, ăn uống điều độ để có đầy đủ chất và uống đầy đủ nước, đúng không? Mình có chia sẻ rồi. Mà trong này thì có một cái tip đó là về không uống cà phê. Thì thực sự thì sau khi mình xem cái này xong thì mình cũng có đi tìm hiểu, và mình thấy là chưa có một cái bằng chứng nào cụ thể về cái việc là uống cà phê thì nó sẽ ảnh hưởng tới hormone tăng trưởng của chúng ta, ảnh hưởng tới sự phát triển chiều cao của chúng ta. Thì mình chưa thấy một cái bằng chứng nào rõ ràng. Nhưng mà uống cà phê thì nếu mà các bạn uống thì nên uống một cốc nhỏ vào buổi sáng, và mình sẽ ghi cái lượng caffeine mỗi ngày mà các bạn có thể sử dụng được. Tại vì khi mà các bạn sử dụng quá cái liều lượng này thì nó không những ảnh hưởng tới cái giấc ngủ của chúng ta mà nó còn ảnh hưởng tới sức khỏe của chúng ta nữa. Khi các bạn sử dụng cái gì cũng vậy, nó vừa đủ đúng liều thì nó mới có kết quả và nó không có những cái tác dụng phụ. Còn khi mà các bạn sử dụng không đúng cách thì nó sẽ mang lại những cái hậu quả mà các bạn không thể biết được, tại vì cái cơ thể của chúng ta thì mỗi người có một cái phản ứng khác nhau nữa. Rồi bây giờ video tiếp theo sẽ là làm sao để chúng ta có thể tăng 1,5 cm là khoảng 1 inch trong vòng 5 phút. Rồi bây giờ mọi người cùng coi với mình nha. Anh này đã đo trước khi mà tập bài tập này. Sau đó thì chúng ta tập những bài tập này thì mình nghĩ là mình đã làm trong cái series tăng chiều cao khá là nhiều rồi. Như mình có chia sẻ thì cái độ tuổi mà chúng ta phát triển chiều cao tốt nhất là tiền dậy thì và dậy thì. Sau đó thì chúng ta đã khóa khớp xương, cho nên là cái sự phát triển chiều cao của chúng ta nó cực kỳ ít. Và đa số là chúng ta có thể phát triển chiều cao được qua cái việc mà chúng ta thực hiện cái động tác giãn cơ, đúng không? Thì khi mà chúng ta chuẩn chiều cao rồi thì chúng ta cũng sẽ có cái nguy cơ là chúng ta bị lùn đi, do chúng ta có những cái tư thế sai khi mà chúng ta hoạt động trong ngày. Và chúng ta càng ở độ tuổi trưởng thành thì chúng ta càng vận động nhiều hơn, đúng không? Cho nên là những cái bài giãn cơ nó sẽ rất tốt đối với những cái bạn mà đang tập tăng chiều cao, hay là các bạn đã chuẩn chiều cao đi chăng nữa. Thì tập giãn cơ sẽ giúp chúng ta này giảm căng cơ hay là bó cơ này, và chúng ta có thể lưu thông máu được tốt hơn, và giúp chúng ta có thể phát triển cơ bắp được tốt hơn, giảm mỡ được tốt hơn nè. Cho nên là những cái lợi ích khi mà chúng ta tập bài giãn cơ nó rất là tốt. Cho nên là mình khuyến khích là các bạn dù là muốn tập tăng chiều cao hay là không thì các bạn cũng nên tập những bài tập giãn cơ trong những cái buổi tập luyện của mình. Tiếp theo là một video của một bác sĩ trả lời về một cái comment trên TikTok là anh này nói là đó chỉ là vấn đề của gen, chiều cao chỉ là do gen thôi, không cần phải cố gắng gì cả đâu. Tất nhiên là gen đóng một vai trò rất là quan trọng mọi người ạ. 60% là hơn một nửa rồi, đóng một vai trò rất là quan trọng. Nhưng mà các bạn cũng đừng có lấy cái lý do là về gen cho nên là mình không cần phải tìm hiểu hay không cần phải tập luyện ăn uống đúng. Bạn cố gắng là hãy chấp nhận là mình có những cái cơ địa, những cái mà mình đã có từ di truyền từ những cái thế hệ trước.
nhưng mà chúng ta cũng cần cố gắng để chúng ta có thể cải thiện bản thân của chúng ta. Dù là cải thiện một chút ít nhưng mà ở những cái thế hệ sau nó sẽ được thừa hưởng rất nhiều, vì chúng ta đã có những cái kinh nghiệm rồi này, và chúng ta đã có những cái hệ gen tốt hơn để chúng ta có thể di truyền đến những cái thế hệ sau. Nên mình đã đọc một cái cuốn sách Dirty Genes của một bác sĩ rất là nổi tiếng nói về vấn đề này, là gen không phải là cái số phận của các bạn. Các bạn đừng có mặc định là các bạn sinh ra với những cái vấn đề đó là các bạn di truyền đến những cái thế hệ trước rồi, cho nên là mình không thể có thể sửa chữa được, mà mình cần cố gắng thay đổi cái lối sống của mình, thay đổi cái suy nghĩ của mình để chúng ta có thể tiếp cận được những cái thông tin tốt hơn. Mọi người ơi, cố gắng cởi mở ra nha. Đây thì mọi người cố gắng coi lại 40% những cái yếu tố khác bác sĩ đã chia sẻ. Thì mình cũng có nói về vấn đề rất là quan trọng về cái lối sống, là về giấc ngủ, về những cái sinh hoạt chúng ta phải cố gắng là giữ ở mức độ lành mạnh. Cái thứ hai nữa là chúng ta cố gắng nên uống sữa bò nha, tại vì sữa hạt hay là sữa đậu nành không thể thay thế được sữa bò trong những cái vấn đề là chúng ta có được cái lượng canxi khá là cao này, và vitamin D3 cũng khá là cao. Cho nên là mọi người cố gắng là có thể uống xen kẽ, nhưng mà ưu tiên sữa bò nhiều hơn. Nhưng mà khi mà mọi người qua cái độ tuổi dậy thì rồi, qua độ tuổi mà phát triển chiều cao rồi, thì chúng ta có thể bớt lượng sữa bò lại và thay thế bằng sữa hạt thường xuyên và đa số luôn. Tại vì mọi người cũng nên biết là sữa bò giúp chúng ta tăng trưởng tốt hơn, nhưng mà về cái vấn đề lão hóa thì sẽ khiến cho chúng ta lão hóa nhanh hơn. Cho nên khi mà chúng ta qua độ tuổi trưởng thành và ở cái độ tuổi mà 20 cộng 30 cộng rồi, thì chúng ta uống sữa hạt, uống sữa từ những cái loại hạt á, thì sẽ tốt hơn để chúng ta có thể giữ gìn được thanh xuân của chúng ta. Cho nên là khi mà qua độ tuổi phát triển chiều cao rồi thì đa số mình không uống sữa bò nữa, mình chuyển qua sữa hạt hoàn toàn luôn. Cái vấn đề thứ ba nữa là bác sĩ nói tới cái chuyện mà chúng ta tập luyện những cái bộ môn liên quan tới tập tạ và tập luyện những cái bài cường độ cao. Thì có rất nhiều những cái lời đồn thổi là chúng ta tập tạ sẽ ảnh hưởng tới phát triển chiều cao. Nhưng mà các bạn nên cố gắng là cái việc tập luyện này chỉ dừng lại ở mức là tối đa khoảng từ 30 phút tới 1 tiếng một ngày. Khi các bạn tập luyện thì các bạn phải cần bổ sung nhiều hơn về chất dinh dưỡng cần thiết. Có nhiều bạn thì nói mình là em tập luyện rất là nặng, tập hầu như là cả ngày, nhưng mà em không cao được, em giãn cơ cả ngày, em là một vận động viên về aerobic, về những cái bộ môn giãn cơ, hay là em là vận động viên về những cái lĩnh vực tập luyện thể thao cả ngày, nhưng mà em đã chững chiều cao rồi chị ạ. Thì các bạn nên cố gắng là phải bổ sung về dinh dưỡng nữa, tại vì phần tập luyện này nó khá là quan trọng. Nhưng mà nếu mà các bạn không bổ sung được dinh dưỡng đầy đủ và các bạn cố gắng siết mỡ hay là giảm mỡ, giảm cân khi mà các bạn muốn phát triển chiều cao, thì nhiều khi là nó sẽ có những cái ảnh hưởng tới cái việc mà các bạn phát triển chiều cao nữa. Cho nên là khi tập luyện và cái việc dinh dưỡng các bạn phải đi kèm với nhau. Và khi các bạn tập luyện nặng thì các bạn phải chú ý là bồi dưỡng, dinh dưỡng và nghỉ ngơi hợp lý. Và điều cuối cùng bác sĩ đã nói tới là cái việc mà chúng ta có một cái tư thế tốt. Thì cái việc này thì đa số là chúng ta không làm được, tại vì là chúng ta hoạt động những cái hoạt động trong ngày nè, bưng vác này kia, sẽ có những cái tư thế nó khiến cho cái tư thế của chúng ta nó bị ảnh hưởng xương khớp của chúng ta dễ bị đau vai, đau lưng, và ảnh hưởng tới cái việc của chúng ta không có một cái tư thế đúng. Thì cái việc này thì chúng ta ngoài việc mà chúng ta hiểu biết ra, chúng ta rèn luyện tư thế đúng ra, thì chúng ta cần tập những bài tập giãn cơ để chúng ta có thể sửa sai tư thế của chúng ta nữa. Đang nắng rất là đẹp, tự nhiên mưa, phải bật cái đèn lên mà quay chứ biết làm sao giờ. Trời ơi, mặt trời trong nhà. Không biết mọi người có giống Nhi không, nhưng mà vào trời mưa thì Nhi rất thích uống một loại đồ uống nào đó, cho nên là Nhi sẽ lên app Losip để đặt một loại đồ uống yêu thích của Nhi. App Losip là một app giao đồ ăn của người Việt cho người Việt và luôn giao đồ ăn miễn phí ship nha. Ngoài giao đồ ăn ra thì app Losip còn có 11 dịch vụ giao nhận khác nhau nữa, cho nên là rất là tiện lợi. Nhi rất thích sử dụng app Losip là vì vậy. Rồi, em cảm ơn anh nha. 47 ngàn. Vô này, vô này. Yeah.
Bây giờ chúng ta sẽ trở về Việt Nam của chúng ta để coi các bạn chia sẻ những cái tip tăng chiều cao như thế nào nha. Thì đây là một cái tip tăng chiều cao của một bạn chia sẻ 3 cách giúp mình cao lên 5cm từ 1m58 lên 1m63 sau 18 tuổi. Một là tập taekwondo cũng đúng. Thứ hai là giãn cơ chân, khá là đau nhưng giúp chân dài và thẳng hơn. Thứ ba là uống nhiều sữa và bổ sung đủ chất, hạn chế ăn kiêng và giảm cân. Đó, giãn cơ sẽ đau chảy nước mắt nhưng mà cố lên nha cho các bạn thành công. Thì cái video này cũng như vậy, cũng chia sẻ những cái tip mà nó liên quan tới cái việc vận động. Thì các bạn thấy rồi đó, tập taekwondo thì đa phần là các bạn sẽ tập, mình không rành về taekwondo lắm nhưng mà đa phần các bạn sẽ tập đá lên cao này, đúng không, và vươn người ra xa này, đúng không. Thì tập taekwondo là cũng là một cái bộ môn giúp cho phát triển chiều cao tốt. Ngoài ra thì mình còn có giới thiệu những cái bộ môn khác giống như là nhảy dây, bơi lội, tập bóng rổ, bóng chuyền, đúng không. Tương tự thì cái vấn đề mà chúng ta giãn cơ chân này và uống nhiều sữa bổ sung đủ chất thì mình đã nói rồi. Bạn này cũng nhắc lại thêm là chúng ta hạn chế ăn kiêng và giảm cân nha. Mà các bạn mũm mĩm một xíu còn có cái cơ hội để giảm cân, giảm mỡ được sau này. Còn khi mà các bạn đã chững chiều cao rồi thì rất là khó để mà tăng chiều cao, cho nên là các bạn hạn chế cái suy nghĩ về ăn kiêng và giảm cân nha. Tại vì khi mà các bạn tập luyện và ăn uống điều độ thì các bạn sẽ tự nhiên nó giảm cân và tự nhiên nó tăng chiều cao lên thôi. Cho nên đừng có lo lắng về cái chuyện mà cân nặng nhiều quá để ảnh hưởng tới chiều cao của mình nha mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ qua tới cái chia sẻ của một cái anh làm về lĩnh vực tăng chiều cao, là một người bạn của mình trên TikTok luôn. Thì anh chia sẻ là sau 18 tuổi mà tăng lên 25cm, 1m68 sau 18 tháng. Cái câu chuyện của chàng cầu thủ này thì nó cũng có những cái tip nó cũng khá giống ở những cái tip trước rồi, cho nên mình cũng không có nói gì nhiều. Nhưng mà có nhiều bạn nói mình nói là sau 18 tuổi thì làm gì tăng chiều cao được nữa, nhưng mà cũng tùy bạn nha. Cho nên là mình cũng rất là khó trả lời. Các bạn hay hỏi mình là chị ơi bây giờ 18 tuổi em cao 1m7 thì bây giờ sau một năm em tập bài tập của chị thì cao hơn 1m8 được không? Vì mỗi chúng ta có một độ tuổi vậy thì phát triển chiều cao nó khác nhau, cho nên là mình không thể trả lời một cách chắc chắn là các bạn sẽ cao lên được. Cho nên mình cũng hay trả lời là tùy người mà em. Cho nên là nhiều bạn cũng kiểu là sao tùy người được chị làm một cái series tăng chiều cao là chị phải trả lời cho đàng hoàng chứ. Thực sự thì mình rất là khó để trả lời, cho nên các bạn hãy cố gắng là tập luyện thể dục thể thao thường xuyên, vì nó tốt cho sức khỏe của mình, nó tốt cho chiều cao, tốt cho cân nặng của mình nữa. Và đừng có quá đặt nặng về cái chuyện là chúng ta phải cao thì mới xinh trai đẹp gái được, đúng không mọi người. Khi chúng ta có sức khỏe, có sự hiểu biết rồi thì chúng ta không sợ vấn đề gì cả. Khi mà mọi người có cái sự hiểu biết mập mờ thì mọi người mới sợ thôi, đúng không. Rồi tiếp theo nữa thì mình muốn reaction một cái video của một bác sĩ lên trên VTV, và mình nghĩ là cái video hữu ích như thế này không hiểu sao có ít lượt xem cực kỳ luôn. Nên mọi người coi video của cô bác sĩ này nha. Thì cô thạc sĩ bác sĩ Đào Thị Hải Yến, trưởng bộ môn dinh dưỡng và an toàn thực phẩm, chia sẻ một clip khá là dài. Như trong video của bác sĩ Yến có chia sẻ thì cái độ tuổi vàng để phát triển chiều cao là từ 5 tới 15 tuổi, nhưng mà đa số chúng ta không có cái ý thức rõ ràng về cái chuyện mà phát triển chiều cao vào cái độ tuổi đó. Vì độ tuổi này thì chúng ta đa số là ham chơi nè, rồi chủ yếu là chúng ta học hành này kia, cho nên là về cái vấn đề phát triển chiều cao hay là ý thức về ngoại hình nó khá là thấp. Khi chúng ta qua cái độ tuổi phát triển chiều cao được nhanh rồi thì chúng ta lại kiểu như là chữa cháy bằng cách là chúng ta tập luyện, rồi chúng ta tìm hiểu rất là nhiều thứ. Nhưng mà đáng buồn là khi mà chúng ta tìm hiểu, chúng ta hiểu biết rồi thì cái cơ hội phát triển chiều cao lại không còn nữa, không còn được nhiều nữa. Mình nghĩ là các bạn nên biết, và để chúng ta có được những cái kiến thức cho thế hệ sau được tốt hơn. Tại vì mình biết là khi mà các bạn xem video này thì đa phần là độ tuổi 5 tới 15 tuổi rất là ít. Tại vì 5 tới 15 tuổi thì sử dụng smartphone hay sử dụng internet thì cũng chưa nhiều. Và chúng ta đa phần là chúng ta đi học và chúng ta chơi vận động bạn bè. Cho nên là khi mà các bạn ở những độ tuổi này, các bạn nói với em của bạn hay nói với con cái của bạn thì chọn những cái bộ môn mà các bạn yêu thích nè, bộ môn thể thao mà các bạn yêu thích liên quan tới việc phát triển chiều cao, như là tập võ, bơi lội,
chơi cầu lông, chơi bóng rổ, bóng chuyền, rồi nhảy xa, bật xa, đu xà. Đó là những bộ môn nó tốt cho phát triển chiều cao. Các bạn nên cố gắng chọn bộ môn các bạn yêu thích để các bạn vận động. Các bạn có thể ra ngoài vận động với bạn bè và cố gắng là bảo đảm cái việc chúng ta bổ sung những cái chất dinh dưỡng đầy đủ, bổ sung được lượng sữa vừa phải. Như các bạn thể thấy là bác sĩ Yến đã giới thiệu là chúng ta nên bổ sung khoảng 400 đến 500 ml sữa mỗi ngày khi mà chúng ta ở cái độ tuổi tiền dậy thì. Sau đó khi mà vào độ tuổi dậy thì rồi, từ khoảng 10 tới 15 tuổi thì chúng ta nên bổ sung sữa nhiều hơn. Sau khi chia sẻ của bác sĩ Yến xong thì mình cũng có chia sẻ những cái vấn đề liên quan tới cái sự phát triển chiều cao của cá nhân mình. Thì mình phát triển chiều cao khá là sớm và mình dậy thì lúc năm học lớp 2. Khi lúc đó rụng râu thì như bác sĩ Yến chia sẻ đúng không? Rụng râu là chúng ta đã gọi như là gần như kết thúc quá trình dậy thì của mình rồi. Thì lúc đó mình đã khá là cao rồi, mình cao 1m6 đến 1m62, mình nhớ là như vậy. Và các bạn có thể thấy cái hình ảnh cũ của mình đứng với một anh lớp 9 thì mình đã cao bằng một anh lớp 9 đó rồi. Và sau khi mà mình rụng râu vào lớp 2 cho đến năm 12 thì mình đã cao lên khoảng được 1m68. Và sau đó mình tập những bài tập tăng chiều cao thì nó cũng sẽ lên được khoảng 1-2 cm, nhưng mà nó sẽ về lại 1m68 là trung bình. Cho nên là mình vẫn sẽ nói với mọi người là mình cao 1m68. Thì như mình đã chia sẻ thì mình dậy thì khá là sớm đúng không? Và mình có những cái sai lầm cũng như có những cái đúng đắn khi mà mình tiến tới quá trình dậy thì phát triển chiều cao. Và trong quá trình chúng ta tăng chiều cao hay chúng ta đạt cái mục tiêu gì cũng vậy, chúng ta sẽ bắt rất là nhiều sai lầm và vấn đề đó nó rất là bình thường. Cho nên đó là lúc mà quá trình mình nuôi mình á thì đã có những cái vấn đề xảy ra như thế nào. Là hồi nhỏ mình khá là gầy, kiểu như là cái tạng người của mình là nó khá là ốm, gầy. Và mẹ mình thì sau khi mà cắt sữa mẹ xong á, thì đã cố gắng bồi dưỡng rất là nhiều để cho mình có thể tăng cân được. Thì đó là tâm lý bình thường của các mẹ nuôi con nhỏ, mà bây giờ mình nuôi con cũng vậy thôi. Cho nên đó là mẹ mình đã mua rất là nhiều loại sữa ngoại này, là mua sữa đậu nành, nói chung là tất cả loại sữa mà mình cảm thấy là mình có thể uống được. Và vào độ tuổi mình khá là nhỏ, khoảng 3-4 tuổi thì mình vẫn cũng rất là ốm yếu thôi. Mình ốm không có mập lắm. Thì vào năm 4-5 tuổi thì bắt đầu là mình đi Sài Gòn chơi và mình bắt đầu là mình được ăn hàng nhiều hơn. Vì lúc đó trước đó thì mẹ mình đa phần là toàn là nấu ăn ở nhà không à, thì mình ăn hàng nhiều hơn và mình có những món ngon thì mình ăn rất là nhiều, mình ăn rất là được. Sau cái lần đi Sài Gòn đó về á thì mẹ mình mới biết là mình thích ăn hàng và thích uống cái loại sữa gọi là sữa pha mi đậu nành. Cho nên là đã mua cho mình uống rất là nhiều. Mình không nói là sữa pha mi đậu nành là một cái loại sữa không tốt nha, mà mình uống rất là nhiều, mình uống thay sữa, thay nước luôn. Mình nhớ là một tuần là mình đã uống hết một thùng sữa pha mi rồi, chứ không phải như bây giờ các con mình là uống 1 tháng hết một thùng sữa đâu. Mình uống một tuần là hết một thùng sữa. Và mình ăn khá là nhiều những cái đồ ăn fast food này kia, mình ăn khá là được luôn. Và lúc đó thì mình tăng cân rất là nhanh, và kèm theo đó là cái sự phát triển chiều cao của mình luôn. Mình tăng cân khá là nhanh, cho nên là mẹ cũng đã cầm chừng lại bằng cách là mẹ mình xay nước rau má để cho mình uống, tại mình rất là lười ăn rau. Cái vấn đề mà xay nước rau má này á, thì có nhiều bạn hỏi mình là chứng minh khoa học ở đâu khi mà việc mà phát triển chiều cao ảnh hưởng, khi mà cái việc mà xay nước rau má ảnh hưởng tới việc phát triển chiều cao. Thì mẹ mình thấy mình lười ăn rau này, muốn bổ sung những cái vitamin tự nhiên, cho nên là mẹ mình đã xay nước rau má. Thì trong rau má có vitamin K1 tự nhiên, nó rất là tốt cho xương. Cho nên đó là mẹ mình đã bổ sung thêm bằng cách là xay những cái loại nước rau xanh, không những là nước rau má mà nước diếp cá, và những cái loại rau xay thành sinh tố hay thành nước ép. Nhưng mà mình vẫn thích uống nước rau má nhiều nhất, này. Sau đó thì mẹ mình bắt mình là không được ăn mỡ nhiều và bắt đầu là thay đổi chế độ ăn của mình hơn. Thì vào năm lớp 1 thì mình đã rất là mập rồi, mình đã nặng 32 kg, mình khá là cao hơn những cái bạn đồng trang lứa của mình. Sau đó thì mẹ mình đã bắt mình đi bộ nè, tập những bộ môn giống như là giãn cơ vào buổi sáng và tập những bộ môn thể dục nhịp điệu. Rồi mẹ mình đã thay đổi chế độ ăn thì mình đã giảm cân được thành công. Và vào năm lớp 2 thì mình chính thức là rụng râu. Và năm lớp 2 mà vậy thì sớm thì mẹ mình đã sửa chữa bằng cách đó, mẹ mình đã cố gắng là giảm cái lượng đường đi. Lúc đó thì mẹ mình đọc những
cái nghiên cứu về cái lượng đường mà sữa bò nó khiến cho mình tăng trưởng nó nhanh á, cho nên là mẹ mình đã khuyến khích mình là giảm bớt lượng đường đi và ăn một chế độ ăn uống lành mạnh hơn, bắt đầu là ăn ở nhà gần như là hoàn toàn. Và đa số là bây giờ những cái lối sống mà mình đang sống bây giờ ảnh hưởng từ mẹ rất là nhiều. Mẹ mình là không thích con đi ăn ở ngoài nhiều, tại vì ở ngoài thì không biết là người ta chế biến như thế nào á, và để cho mình có cái lối sống là nó khá là năng động khi từ nhỏ, là bắt mình đi bộ này. Mình thì ở gần một trường đại học ở Đà Nẵng khá là rộng, cho nên là mẹ mình bắt đi bộ mỗi sáng rất là nhiều. Đi bộ này, giãn cơ, đu xà, chơi cầu lông, chơi bóng rổ và điều chỉnh lại chế độ ăn uống. Vẫn uống sữa bò nhưng mà chuyển qua sữa bò không đường, kết hợp với những loại sữa mà mẹ mình xay tại nhà, uống nước rau má đó. Và cân bằng cái chuyện mà ăn uống, vận động, không vận động quá nhiều nha, vận động hầu như là 1 tiếng mỗi ngày thôi, không phải vận động kiểu là tập thể dục thể thao cường độ cao cả ngày. Thì đó là cái trường hợp của mình, và mình biết là ở mỗi bạn có những cái hoàn cảnh khác nhau và những cái trường hợp, những cái phản ứng của cơ thể nó khác nhau nữa, cho nên là không ai giống ai cả. Các bạn coi những cái kiến thức về tăng chiều cao, các bạn tham khảo và các bạn đóng góp ở những cái phần comment. Rồi video ngày hôm nay là hết rồi, bye bye mọi người nha, hẹn gặp lại mọi người ở những cái video sau.